Xin chào các bạn. Từ những đỉnh núi treo leo, một dân tộc không có chữ viết đã vẽ nên vận mệnh của cả một vùng lục địa. Người Inca, những bậc thầy của đá, của trí nhớ và của ý chí kiên định đã dựng nên một đế chế bao la mà không cần đến những điều tưởng như tất yếu với một nền văn minh. Họ để lại cho hậu thế những kiệt tác như là Machu Picchu, thành phố đá huyền thoại lơ lửng giữa trời đất, những thửa ruộng bậc thang ôm lấy núi non và một hệ thống đường bộ nối liền hàng nghìn km. Vậy điều gì đã khiến cho cộng đồng này trở thành một trong những kỳ tích vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại? Phải chăng bí mật ấy không chỉ nằm ở bàn tay tài hoa mà còn ở một trí tuệ tổ chức siêu việt mà thời gian chưa từng xóa nhòa? Nếu bạn cũng muốn khám phá những bí mật kỳ diệu của người Inca, hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Nguồn gốc hình thành. Giống như các nền văn hóa cổ đại khác của châu Mỹ, nguồn gốc lịch sử của người Inca gắn liền với các huyền thoại sáng thế. Theo truyền thuyết thuở ban sơ, thần sáng tạo Viracocha xuất hiện từ Thái Bình Dương đã tạo ra mặt trời và các dân tộc tại hồ Titicaca. Tương tự như vậy, người Inca tin rằng họ được thần mặt trời Inti tạo ra tại Tiwanaku nên tự xưng là con của mặt trời và xem hoàng đế Inca là hiện thân của thần. Bên cạnh đó, một truyền thuyết khác kể rằng tổ tiên của họ xuất phát từ hang thiêng trên ngọn đồi có tên là Tamutuku, ở khu vực ngày nay thuộc quận Pacaritambo của Peru. Tại đây, người đứng đầu Manco Capac và chị gái cũng là vợ Mama Okilu cùng với 3 anh chị em ruột nữa lên đường, định cư tại thung lũng Cusco, từ đó lập nên nền văn minh Inca. Trong khi bằng chứng khảo cổ cho thấy, khu vực này có người sinh sống từ khoảng 6.500 năm trước, nhưng nó chỉ thực sự phát triển vào thế kỷ 13 khi người Inca đặt chân tới đây. Trong suốt những năm tiếp theo, họ đã tăng cường ảnh hưởng của mình bên ngoài thung lũng Cusco thông qua một loạt các trận chiến, hôn nhân và liên minh. Đến thế kỷ 15, dưới thời Pachacuti Inca Yupanqui, người Inca bắt đầu mở rộng lãnh thổ nhanh chóng, khởi đầu từ chiến thắng trước người Chanca vào năm 1438. Sau đó lần lượt chinh phục các dân tộc khác rồi xây dựng nên một đế chế lớn nhất châu Mỹ thời tiền Colombo. Vào năm 1525, dưới thời Huayna Capac, lãnh thổ của đế quốc Inca được mở rộng cực đại với diện tích lên tới 2 triệu km vuông, kéo dài từ Bắc tới Nam tận 4.000 km. Đất nước được tổ chức thành Tawantinsuyu, nghĩa là vùng đất của 4 khu, bao gồm Chinchay-Suyu, Chanti-Suyu, Kunti-Suyu và Koya-Suyu, với Cusco là trung tâm. Trong giai đoạn này, đế chế Inca với khoảng 40.000 người đã cai trị 10 triệu thần dân nói hơn 30 ngôn ngữ. Tuy nhiên, ngay sau khi đạt được đến cực thịnh, vương triều này lại bị suy yếu bởi cuộc nội chiến giữa hai hoàng tử là Atahualpa và Huasca vào năm 1529. Trong thời kỳ đó, người Tây Ban Nha đã đặt chân tới bờ biển châu Mỹ, mang theo đậu mùa, cúm, sốt phát ban và sởi. Do không sở hữu kháng thể, người dân Inca không thể chống lại những căn bệnh mới. Đến năm 1532, lực lượng Tây Ban Nha do Francisco Pizarro chỉ huy, bao gồm 168 người, được trang bị súng hỏa mai, áo giáp thép, giáo và kiếm dài. Ngược lại, người Inca vẫn sử dụng vũ khí làm từ gỗ, đá, đồng và đồng thau, còn áo giáp làm từ sợi alpaca, khiến họ gặp bất lợi đáng kể về mặt công nghệ, nhưng với số lượng áp đảo, họ vẫn có những lợi thế nhất định. Hoàng đế Atahualpa, người chiến thắng trong cuộc nội chiến, đã quyết định gặp gỡ đội quân xâm lược. Tuy nhiên, điều không ngờ là ông đã bị quân Tây Ban Nha tóm gọn và xử tử vào năm 1533. Những người Inca còn lại chạy về Vilcabamba và tổ chức kháng chiến ở đây, nhưng cuối cùng họ cũng đã bị đánh bại vào năm 1572. Trong thời điểm hiện tại, hậu duệ trực tiếp của người Inca cổ đại chính là người Quechua. Với dân số gần 11 triệu người, họ sinh sống tại các quốc gia Nam Mỹ, đông nhất là tại Peru, ngoài ra còn có hiện diện ở Bolivia, Ecuador và Colombia. Dù một số nhóm đã tiếp nhận Cơ đốc giáo và các ảnh hưởng văn hóa phương Tây, tuy nhiên nhiều cộng đồng sống ở vùng sâu vùng xa vẫn giữ nguyên các truyền thống văn hóa và tín ngưỡng bản địa, với rất ít sự tiếp xúc với phúc âm hay các tôn giáo ngoại lai. Theo các nghiên cứu, một dòng gen có tên là AWKI1 xuất hiện ở các gia đình có thể có nguồn gốc từ hai vị vua Inca cũ là Tacarua Cacat và Viracocha, đồng thời cũng có mặt trong cộng đồng Aymara ở Peru và Bolivia. Các dòng gen thứ hai gọi là AWKI2 liên quan đến con cháu của Huayna Capac, cha của hai anh em Huasca và Atacapa. Ngoài ra, dòng gen này còn xuất hiện ở nhiều người sống tại các khu vực khác nhau dọc theo dãy Andes, minh chứng cho việc dân số của người Inca đã mở rộng khắp vùng đất này. Về mặt sinh học,
Người Inca và cả người dân vùng Andes nói chung đã phát triển những đặc điểm độc đáo giúp cho họ thích nghi hoàn hảo với cuộc sống ở độ cao lớn. Chẳng hạn như cơ thể có dung tích phổi lớn hơn gần 30%, lượng máu nhiều hơn khoảng 2 lít và nồng độ hemoglobin cao gấp đôi, giúp vận chuyển oxy hiệu quả hơn. Hệ tuần hoàn cũng phát triển nhiều mao mạch hơn để phân phối oxy tối ưu đến các mô và duy trì nhịp tim chậm hơn nhằm tiết kiệm năng lượng. Những đặc điểm này đã giúp cho người Inca có lợi thế vượt trội so với người châu Âu trong môi trường núi cao, dù thể chất có thể nhỏ bé hơn. Tuy nhiên, cơ chế ấy lại khác so với người Tây Tạng thích nghi với điều kiện tương tự. Tổ chức xã hội. Ước tính dân số của xã hội Tawantinsuyu rất khác nhau, dao động từ khoảng 4.100.000 người cho đến 36 triệu người, nhưng phần lớn các ước tính nằm trong khoảng từ 6 triệu người cho đến 14 triệu người. Nguyên tắc cơ bản trong xã hội Inca chính là tính hai mặt, tức là Yanatin thể hiện qua sự phân chia các gia tộc Ayu thành hai phần đối lập nhưng bổ sung cho nhau, chẳng hạn như Hanan và Hurin, tức là cao, thấp, hay là Alassa và Massa, nghĩa là trái, phải, hoặc là Uma và Urako, tức là nam, nữ. Qua đó cho thấy sự phân biệt về quyền lực, địa vị và giúp duy trì sự cân bằng trong xã hội. Chính quyền Inca là một nhà nước quân chủ thần quyền, đứng đầu bởi Sapa Inca, người được xem là con trai của thần mặt trời và có quyền lực tuyệt đối. Bộ máy hành chính được tổ chức chặt chẽ theo một mô hình phân cấp, phân chia toàn bộ đế chế thành 4 vùng lớn, gọi là Suyu như đã nói ở phần trên. Mỗi khu vực do một Apu điều hành và báo cáo về trung tâm là Cusco, dưới sự giám sát của giới quý tộc Panaca và các quan chức địa phương như là Curaca hay là Camayut. Để cai trị hiệu quả, người Inca áp dụng chính sách cai trị kép, vừa trực tiếp thông qua các quan lại, vừa gián tiếp thông qua các lãnh đạo bản địa được đồng hóa. Một trong những trụ cột quan trọng của hệ thống này là chế độ lao động bắt buộc Mita thay cho thuế, nhằm huy động nhân lực cho các công trình công cộng, sản xuất và quân sự. Mặt khác, hệ thống tổ chức xã hội theo cơ số 10 giúp quản lý dân số và huy động lao động hiệu quả. Song song đó, trật tự được duy trì nhờ sự hiện diện thường trực của quân đội, đội thanh tra và mạng lưới giám sát, kết hợp với việc truyền bá tôn giáo, giáo dục bằng ngôn ngữ chung, cũng như thực hành các nghi lễ long trọng, tạo nên một đế chế được kiểm soát toàn diện cả về hành chính, quân sự lẫn tinh thần. Nền kinh tế của người Inca được xây dựng trên nền tảng của sự đoàn kết và chủ nghĩa tương hỗ. Sau đó nó phát triển mạnh mẽ nhờ vào việc quản lý hiệu quả lao động và tài nguyên của cộng đồng. Xã hội chủ yếu dựa vào lao động tập thể và những hệ thống phân phối sản phẩm công bằng qua các gia tộc Ayu. Các thành viên của mỗi gia tộc sẽ chia sẻ công việc nông nghiệp, sản xuất hàng hóa, công việc xây dựng và cả phục vụ trong quân đội. Đáng chú ý, hệ thống trao đổi không dựa vào tiền tệ mà là một mô hình có đi có lại giữa các khu vực. Thay vì thu thuế, nhà nước yêu cầu lao động từ dân chúng thông qua hệ thống Mita để xây dựng cơ sở hạ tầng, quản lý nông nghiệp và duy trì sự ổn định xã hội. Các sản phẩm thặng dư thu được từ lao động này được tập trung vào các kho thóc Coluca, nơi thực phẩm và vật dụng cần thiết được lưu trữ để bảo vệ trong những năm khan hiếm. Về chăn nuôi, chủ yếu là các loài lạc đà không biếu nhằm cung cấp len, thịt và được sử dụng làm phương tiện vận chuyển. Nông nghiệp là ngành kinh tế chính, trong đó có khoai tây là lương thực chủ yếu với hơn 200 loài và 5.000 giống khác nhau, cùng với ngô và coca là những cây trồng thiêng liêng trong văn hóa Inca. Đặc biệt, cây coca, một loại cây để điều chế chất trắng mà ngày nay bị cấm ở nhiều quốc gia, lại là một phần không thể thiếu trong đời sống hàng ngày của cộng đồng này. Họ thường nhai lá coca để giảm đói khát và tăng cường sức khỏe trong những công việc lao động khắc nghiệt. Đây còn là lễ vật quý giá trong các nghi lễ tôn giáo, dùng để dâng lên các vị thần linh. Về trang phục, người Inca chủ yếu sử dụng tunic, một loại áo dài để giữ ấm và là quyền lực của biểu tượng và địa vị xã hội. Nó được làm từ một loại vải len dệt mịn gọi là kumbi. Mỗi chiếc tunic đều có các họa tiết và mẫu mã phức tạp, phản ánh cấu trúc xã hội và vũ trụ của người Inca. Nổi bật nhất là hình ảnh những ô vuông đối xứng được gọi là Kolkapata, tượng trưng cho sự đoàn kết và trật tự trong xã hội, giúp thể hiện tính thống nhất của đế chế. Ngoài tunic, một loại trang phục nam giới gọi là unku, giống như một chiếc tunic dài đến đầu gối, được mặc trong nhiều dịp lễ khác nhau và cũng mang nhiều ý nghĩa trong xã hội. Sự độc đáo trong ngôn ngữ và chữ viết. Có rất nhiều ngôn ngữ được người Inca sử dụng như là Quechua, Aymara, Pukina và Mochica, cùng nhiều ngôn ngữ bản địa khác. Tuy vậy, để quản lý một đế chế rộng lớn và đa ngữ, họ đã chọn Quechua làm ngôn ngữ chung để giao tiếp, đồng thời vẫn giữ tiếng mẹ đẻ của mình.
Bởi lẽ, đây không phải là tiếng gốc của họ mà là một hệ ngôn ngữ phổ biến từ trước, tương tự trường hợp tiếng Roma và Slav ở châu Âu. Do vậy, nhiều người đã nhầm tưởng Quechua là ngôn ngữ Inca, nhưng thực tế họ chỉ giúp lan rộng nó. Cho đến sau này, người Tây Ban Nha cũng sử dụng Quechua trong thời kỳ thuộc địa ban đầu. Ngày nay, ngôn ngữ này vẫn được hơn 10 triệu người ở Nam Mỹ sử dụng và hiện diện mạnh mẽ ở các vùng nông thôn Andes với những phương ngữ chính như là Cusco và Ayacucho. Tại Peru, nơi có mật độ người nói cao nhất, tiếng Quechua đã được công nhận là ngôn ngữ chính thức từ năm 1975. Ở Bolivia, nó là một ngôn ngữ bản địa được công nhận. Còn tại Ecuador, sự quan tâm đến việc bảo tồn tiếng Quechua ngày càng tăng. Đặc biệt, dù không có hệ thống chữ viết truyền thống, nhưng cộng đồng này đã phát triển các phương pháp truyền đạt thông tin cực kỳ sáng tạo, như hình vẽ chirus trên đồ gốm hay là họa tiết hình học gọi là tokapu. Tuy nhiên, nổi bật nhất là phương thức Kipu, hệ thống thắt nút trên các sợi dây để ghi chép các dữ liệu. Nó được tạo và đọc, cũng như thực hiện các phép toán phức tạp thông qua các chuyên gia gọi là Kipu Kamayot. Cụ thể hơn, Kipu sử dụng màu sắc, số lượng nút, khoảng cách và thứ tự của các sợi để mã hóa thông tin theo cơ số 10, có thể chứa từ một vài đến hàng nghìn sợi dây, với các loại nút như là nút đơn, nút dài, nút số 8 và cả khoảng trống được sử dụng để biểu thị các con số từ 0 cho đến hàng nghìn. Nó được sử dụng cho nhiều mục đích, từ thu thuế, điều tra dân số, ghi chép lịch sử, tổ chức quân đội đến kể chuyện. Dù nhiều Kipu bị người Tây Ban Nha phá hủy sau khi xâm chiếm Peru vì bị xem là dị giáo, nhưng khoảng 1.400 Kipu vẫn còn tồn tại, phần lớn nằm trong các bảo tàng. Gần đây, nhiều nghiên cứu cho thấy nó có thể chứa cả thông tin ngữ âm và hệ thống ký hiệu tinh vi. Trong thế giới hiện đại, Kipu không chỉ là một công cụ lưu trữ dữ liệu mà còn là biểu tượng văn hóa thiêng liêng, được một số cộng đồng ở Peru như là Tupicocha và San Cristobal de La Paz bảo tồn trong nghi lễ truyền thống, hay xuất hiện trong các sản phẩm văn hóa đại chúng như là bộ phim Dora and the Lost City of Gold và Paddington in Peru cùng với trò chơi Death Stranding. Tôn giáo của người Inca. Cộng đồng người Inca có một hệ thống đa thần giáo sâu sắc, gắn bó chặt chẽ với thiên nhiên, chu kỳ sự sống và trật tự vũ trụ. Họ tin rằng thế giới được chia thành 3 cõi thiêng liêng là Hanapacha, thế giới trên cao của các vị thần, Kaypacha, tức là trần gian, và Ukupacha là thế giới của linh hồn đã khuất và sự tái sinh. Bên cạnh đó, họ tôn thờ nhiều vị thần, trong đó nổi bật nhất là thần sáng tạo Viracocha, thần mặt trời Inti, nữ thần mặt trăng Mamakila và nữ thần đất Pachamama, với niềm tin rằng vạn vật đều có linh hồn và cần được kính trọng. Các nghi lễ tôn giáo cũng gắn bó chặt chẽ với chu kỳ mùa màng và những hiện tượng thiên nhiên. Điển hình như Kapkakocha, một nghi thức hiến tế thiêng liêng để cầu an và cầu mùa, trong đó những đứa trẻ thuần khiết được đưa lên đỉnh núi cao để tế thần. Trước khi qua đời, các em được uống rượu chicha và nhai lá coca nhằm giảm đau đớn. Tuy nhiên, cách hiến tế tương đối tàn bạo, với việc siết cổ, đánh vào đầu, làm ngạt, chôn sống khi bất tỉnh hoặc có thể qua đời do hạ thân nhiệt ở vùng núi băng giá. Ngoài ra, dù có tài liệu Tây Ban Nha ghi chép về việc moi tim, nhưng khảo cổ học chưa xác nhận điều này và có thể họ nhầm với nghi lễ của người Aztec. Tiếp đến là Aquila, hay còn được gọi với những cái tên như là phụ nữ được chọn, trinh nữ của mặt trời hoặc là vợ của người Inca. Đây là các bé gái khoảng từ 8 cho đến 10 tuổi, được tuyển chọn khắp nơi dựa trên vẻ đẹp, trí tuệ và kỹ năng thủ công. Sau đó được đưa vào các trung tâm đào tạo gọi là Aquilawasi để huấn luyện về tôn giáo, dệt vải, chế biến thức ăn và nấu bia ngô chicha. Những Aquila ưu tú có thể tham gia nghi lễ tôn giáo, trở thành vợ lẽ của hoàng đế hoặc là quý tộc, hay là bị hiến tế trong nghi lễ Kapkakocha. Vì vậy, họ giữ vai trò quan trọng không chỉ trong đời sống tín ngưỡng và kinh tế, mà còn là công cụ ngoại giao giúp gắn kết Cusco với các vùng đất chinh phục, thông qua việc ban tặng Aquila để củng cố quyền lực. Nếu không bị hiến tế, các cô gái có thể quay lại cộng đồng như một người được thần linh ban phước, trở thành biểu tượng gắn kết giữa nhà nước trung ương và địa phương. Dù bị người Tây Ban Nha phá hủy nhiều đền thờ và áp đặt Cơ đốc giáo, người Inca không từ bỏ tín ngưỡng mà thay vào đó tạo ra sự dung hợp tôn giáo, như việc đồng nhất Pachamama với Đức Mẹ Maria hay biểu tượng thánh giá Chacana của người Andes, cho thấy một bản sắc tôn giáo sống động, thích nghi và kiên cường qua hàng thế kỷ. Ngày nay, sự pha trộn này vẫn thể hiện rõ nét trong các lễ hội như là Corpus Christi, Coi Lururiti hay nổi bật nhất là lễ hội mặt trời Inti Raymi với ước tính vào năm 2024
có khoảng 196.000 khách tham dự, tạo ra doanh thu 20 triệu đô la cho Peru. Lối sống hôn nhân cởi mở của người Inca. Trong xã hội Inca, hôn nhân mang ý nghĩa giới tính, kinh tế và chính trị. Địa vị xã hội quyết định chế độ một vợ hay đa thê, trong đó giới quý tộc như là Curaca được phép có nhiều vợ, còn hôn nhân hoàng tộc thường có yếu tố cận huyết để gìn giữ dòng máu cao quý. Đây cũng là công cụ liên minh giúp phụ nữ có thể nâng địa vị xã hội. Không những thế, trước khi cưới chính thức, người Inca thường áp dụng hôn nhân thử nghiệm, tức là sống thử vài năm rồi mới quyết định kết hôn chính thức. Nhưng việc ly hôn chỉ được chấp thuận khi người vợ không có con và phải do thống đốc địa phương cho phép. Điều đáng nói là vấn đề trẻ sơ sinh yểu mệnh của cộng đồng này rất cao. Do vậy, thay vì đặt tên riêng cho từng đứa trẻ ngay khi sinh ra, thì chúng đều được gọi chung là Wawa, có nghĩa là em bé trong tiếng Quechua, và chỉ khi trẻ em sống qua giai đoạn đầu đời, cha mẹ mới đặt tên chính thức cho con. Họ còn có tập tục làm biến dạng hộp sọ trẻ sơ sinh bằng cách dùng vải quấn đầu những đứa trẻ để tạo hình đầu đặc trưng mà không hề ảnh hưởng đến não bộ, nhằm mục đích phân biệt các nhóm dân tộc cũng như đẳng cấp khác nhau. Khi trẻ tròn 3 tuổi, sẽ được tổ chức nghi lễ Rutuchikun để đánh dấu bước chuyển giai đoạn. Sau đó là lễ trưởng thành, với tên gọi Warachikun đối với nam và Chikuchikun đối với nữ. Trong đó, nam trải qua thử thách thể chất, ăn chay và được nhận trang phục mới, còn nữ vào rừng ẩn cư trong thời kỳ đèn đỏ đầu tiên, rồi được đặt tên mới và mặc đồ người lớn. Đây cũng là giai đoạn mà giới trẻ được phép khám phá quan hệ thân mật trước hôn nhân. Cho tới khoảng 20 cho đến 30 tuổi, họ mới được coi là người trưởng thành trẻ, có trách nhiệm lao động và phục vụ cộng đồng, và chỉ trở nên độc lập hoàn toàn khi kết hôn. Mặt khác, cộng đồng này có những tập tục độc đáo liên quan đến việc xử lý thi thể. Nhờ khí hậu khô hạn, quá trình bảo quản thi thể trong xã hội Inca thường diễn ra một cách tự nhiên thông qua sự khô hóa. Họ xem việc này là cách thể hiện lòng tôn kính đối với các vị thủ lĩnh và đại diện của cộng đồng, cũng như gắn liền với niềm tin vào sự tái sinh. Một số nghi thức nổi bật như sử dụng bia ngô chicha để làm chậm quá trình phân hủy và hạn chế tác động của vi khuẩn. Sau đó, thi thể được nhồi các vật liệu tự nhiên như là sợi thực vật, lông thú và sử dụng que gỗ để giữ tư thế và hình dáng ban đầu. Người Inca thường đặt thi thể ở tư thế bào thai bên trong các bình gốm nhằm mô phỏng hình dáng tử cung, tượng trưng cho hành trình tái sinh sắp bắt đầu. Trong khi các thi hài của tầng lớp quý tộc và hoàng tộc gọi là Monkit được bảo quản kỹ lưỡng và tôn thờ như những vị thần. Sau khi hoàn tất việc chuẩn bị, họ không được chôn cất mà sẽ được đặt tại nơi sinh sống như là cung điện hoặc là đền thờ. Còn người dân thường thì được mai táng trong các chalupa, là những hầm mộ bằng đá có thiết kế cho phép con cháu có thể đến thăm viếng. Nét đặc sắc về nghệ thuật. Dù chịu ảnh hưởng từ văn hóa Chimu, nhưng cộng đồng này vẫn phát triển phong cách riêng. Khác với các nền văn hóa Andes khác, nghệ thuật Inca ít khắc họa con người hay là nghi lễ. Họ có sự vượt trội về mặt kỹ thuật so với tiền nhân, thông qua các thiết kế mang tính hình học, phản ánh bản sắc cộng đồng hoặc là thị hiếu tầng lớp thống trị, từ đó tạo nên các tác phẩm tượng trưng cho quyền lực, từ kim loại quý, gốm và cả hàng dệt là lĩnh vực được đánh giá cao nhất. Chẳng hạn như giáp bông Inca đã được người Tây Ban Nha ưa dùng hơn giáp thép trong vùng khí hậu ẩm, trong khi đồ gốm với nhiều màu mang họa tiết động vật, sóng và hình học, đặc trưng là bình Urapu dùng để đựng chicha, còn vàng bạc và vải len từ lạc đà Vicuna chỉ dành cho giới quý tộc. Đối với cộng đồng người dân Andes cổ đại nói chung, âm nhạc và múa được sử dụng như một hình thức giao tiếp và truyền tải kinh nghiệm, đặc biệt là qua các buổi lễ với bia chicha. Tuy nhiên, những hoạt động này cũng phản ánh sự phân hóa xã hội khi một số điệu nhảy và bài hát chỉ dành riêng cho giới quý tộc. Âm nhạc Andean của người Inca chủ yếu dựa trên ngũ cung với các nhạc cụ hơi và gõ như là quena, zampona hay là tinya. Các điệu múa cũng rất đa dạng, từ các điệu múa chiến tranh hay điệu múa tập thể dành cho người lao động và nông dân. Tất cả đã làm cho nghệ thuật Inca không chỉ đẹp về mặt hình thức mà còn sống động như linh hồn của cả một nền văn minh. Cộng đồng sáng tạo vượt thời gian. Nhắc đến người Inca, phải nói đến những thành tựu ấn tượng mà họ đã đạt được, thể hiện sự sáng tạo và tinh thông trong các lĩnh vực thủy lợi, xây dựng, canh tác và giao thông. Không chỉ vậy, các hệ thống đo lường, toán học, y học và quân sự đều có sự phát triển độc đáo, phản ánh trí tuệ và khả năng tổ chức vượt trội của cộng đồng này. Cụ thể hơn, họ sử dụng các đơn vị đo lường dựa trên cơ thể con người như là ngón tay, lòng bàn tay và sải cánh
với đơn vị lớn nhất là Topo dài khoảng 7,7 km và Wamani đo khoảng 232 km. Trong khi lịch Inca là sự kết hợp với thiên văn học, chia thành hai loại là âm và dương lịch với thời gian được đo theo chuyển động của mặt trời thay vì giờ. Việc sử dụng gương lõm bằng vàng để hội tụ ánh sáng mặt trời, đốt lửa thiêng trong lễ hội Inti Raymi cũng chứng tỏ khả năng tinh vi trong việc ứng dụng khoa học và công nghệ của cộng đồng này. Đối với toán học, họ cũng có những bước phát triển bằng cách sử dụng Kipu và bán tính Upanat. Bên cạnh đó, Kipu còn được sử dụng để ghi chép thông tin lịch sử và văn học, mặc dù hiện nay vẫn chưa thể giải mã hoàn toàn. Về mặt y học, người Inca nổi bật với những tiến bộ trong phẫu thuật sọ với tỷ lệ sống sót lên tới 80 cho đến 90%, cùng với kiến thức thảo dược sâu rộng được đánh giá cao hơn cả bác sĩ của Tây Ban Nha. Trong khi về quân sự, cộng đồng này chiến thắng chủ yếu nhờ vào số lượng, chiến thuật và sức mạnh phối hợp với vũ khí như là giáo, cung tên và chùy, cùng với áo giáp bằng gỗ, da và vải. Đồng thời, hệ thống đường xá và trạm dừng chân Tambo đã giúp cho quân đội di chuyển nhanh chóng và duy trì tiếp tế, cũng là một phần quan trọng trong chiến lược chiến tranh của họ. Còn với lĩnh vực kiến trúc, họ nổi bật với kỹ thuật khớp đá, trong đó các viên đá được cắt chính xác và lắp khít với nhau mà không cần vữa, giúp tạo ra các công trình bền vững và chống chọi được với động đất. Các công trình không chỉ chú trọng đến độ bền mà còn phản ánh sự tôn trọng thiên nhiên, được xây dựng tại các vị trí có ý nghĩa thiên văn. Hơn nữa, cách chuyển đá của người Inca cũng vô cùng bí ẩn. Để vượt qua các con sông, họ sử dụng kỹ thuật phức tạp như là chuyển hướng dòng chảy và đổ đá xuống dòng sông để tạo nền, sau đó nối sang bên bờ bên kia. Người dân cũng sử dụng thân cây để lăn đá và giảm sức lao động cho nô lệ, trong khi việc đưa đá lên các địa điểm cao yêu cầu xây dốc và cắt đá thủ công trong nhiều tháng. Tuy nhiên, vẫn chưa có lời giải thích thỏa đáng về cách mà họ xây dựng những công trình khổng lồ, đặc biệt là khi không có bánh xe và thời gian sống của cộng đồng Inca trong khu vực này chỉ khoảng 100 năm. Vì lẽ đó, có giả thuyết cho rằng người Inca chỉ tiếp quản các công trình của nền văn minh trước đó, hoặc thậm chí có sự can thiệp của người ngoài hành tinh. Các phát hiện mới đây cho thấy, dưới thành phố Cusco, người ta đã tìm ra một hệ thống đường hầm gọi là Chimcana. Nó được xây dựng bằng đá và có mái đỡ từ gỗ chạm khắc, sâu từ 1,4 đến 2,5 mét dưới mặt đất. Các nhánh của chúng nối với nhiều khu vực khác nhau trong thành phố, với đường hầm dài nhất kéo dài từ pháo đài Sacsayhuaman xuyên qua trung tâm Cusco và kết thúc ở đền Coricancha, cũng như kết nối với những nơi khác thông qua các nhánh phụ. Điều này cho thấy người Inca đã thiết kế thành phố rất tinh vi, kết hợp giữa các công trình trên mặt đất và hệ thống ngầm dưới lòng đất. Theo nghiên cứu, các đường hầm này có thể đã được dùng cho việc di chuyển bí mật hay cũng liên quan đến các nghi lễ tôn giáo. Bên cạnh đó, để đánh bắt cá, buôn bán, xây dựng, vận tải và cả mục đích quân sự, người Inca đã chế tạo những con tàu biển gọi là basa bằng cách đan những cây sậy totora lại với nhau, một phương pháp có từ thời Peru cổ trước cả thời Inca. Đặc biệt, những con tàu lớn nhất trong số này dài từ 20 cho đến 30 mét. Đây là chiều dài tương đương với thuyền buồm Caravel của Tây Ban Nha. Tiếp theo, không thể bỏ qua hệ thống đường bộ Capacernal, một mạng lưới giao thông dài hơn 40.000 km, kết nối các khu vực từ Peru đến Ecuador, Chile, Bolivia và Argentina. Hệ thống gồm hai con đường chính chạy dọc theo bờ biển và cao nguyên, cùng với các tuyến phụ và đường nhỏ khác, phục vụ cho quân đội, vận chuyển hàng hóa cũng như di chuyển của dân chúng. Được xây dựng bằng đá, gỗ và đồng, đường Inca bao gồm các bức tường đá, hệ thống thoát nước, cầu thang, cầu treo và các đường đắp cao để vượt qua các địa hình khó khăn. Dọc theo các tuyến đường, họ xây dựng các nhà ga và trạm nghỉ, tạo điều kiện cho việc di chuyển nhanh chóng. Cho đến ngày nay, nhiều phần của hệ thống này vẫn tồn tại và đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Kế đến, phải nhắc đến hệ thống thủy lực, bao gồm các kênh đào, đài phun nước và ruộng bậc thang. Trong đó, các ống dẫn nước là minh chứng cho kỹ thuật thủy lực và xây dựng tiên tiến của họ, được thiết kế nhằm mở rộng diện tích đất canh tác, cung cấp nước sinh hoạt và vệ sinh cho vùng cư dân Andes. Cụ thể, người Inca dẫn nước từ sông và suối về, thông qua hệ thống kênh đào, đường hầm xuyên núi và máng nước đục vào vách đá. Vào mùa nước lũ do tuyết tan, nước được trữ trong các hồ đá lớn để cung cấp cho đô thị và trung tâm tôn giáo. Tất cả những thành tựu này đã hội tụ tại Machu Picchu, một thành phố bí ẩn nằm trên đỉnh núi hiểm trở, có thiết kế chính xác theo hiện tượng thiên văn như hạ chí và xuân phân. Các công trình như là Intihuatana được cho là dùng để xác định thời gian nhờ bóng nắng, trong khi hệ thống dẫn nước dài 749 m cung cấp nước cho 16 đài phun và vẫn hoạt động cho đến ngày nay. Cùng với 130 lỗ thoát nước hiệu quả, thành phố được bảo vệ khỏi ngập lụt.
Không những thế, nhờ kỹ thuật ghép đá không dùng vữa, các công trình tại đây chống chịu tốt với động đất và vẫn tồn tại trong gần 600 năm qua. Tất cả đã phản ánh đỉnh cao trong kỹ thuật xây dựng và quy hoạch đô thị của người Inca. Để giải quyết vấn đề canh tác trên đất dốc, họ còn xây dựng ruộng bậc thang Anden có dạng trũng và cắt, dạng cao Waru với các lớp đá, cát và đất mặt giúp duy trì độ bền cho đất, chống xói mòn và tăng năng suất cây trồng. Đồng thời xây dựng hồ nhân tạo Cucha và hệ thống tưới tiêu để khai thác tối đa đất đai ở dãy Andes. Ngoài ra còn có các trung tâm nghiên cứu về nông nghiệp sinh học nhằm phục vụ cho việc tái tạo và cải tiến sản phẩm nông nghiệp tại các khu vực như là Moray thuộc Cusco, Castrovirreyna ở vùng Huancavelica và Carania tại vùng Yauyos. Có thể thấy, với những sáng tạo vượt khỏi khuôn khổ thời đại, từ những ruộng bậc thang chạm mây, hệ thống đường xá vươn khắp dãy Andes đến các kiến trúc đá tinh xảo không cần vữa, người Inca đã viết nên một chương huy hoàng trong lịch sử nhân loại. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về nguồn gốc của người Inca. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.